Thưa các bạn, hiện giờ thì mình đang đứng ở trên một cái chiếc cầu bắc ngang một con sông. Các bạn thấy trên cái dòng sông này thì nước đang ròng. Nước ròng thì nước nó rút xuống rất là sâu. Nhưng mà cái điểm đặc biệt các bạn thấy trên dòng sông có rất nhiều những cái can, những cái thùng. Nó có những cái màu xanh, màu trắng, màu đỏ chạy dài theo hai bờ sông. Các bạn đoán thử xem người dân ở đây người ta thả những cái can này để làm cái gì. Đây, mời các bạn quan sát. Thưa các bạn, đây là những cái can mà người dân người ta để nuôi một cái loài hải sản, đó là nuôi hào. Người ta thả những cái bè ở dưới sông á, rồi người ta cố định những cái can này vào cái bè đó để cho nước lên thì nó sẽ lên theo, còn nước nổi thì nó sẽ nổi, nước nổi thì nó sẽ nổi, còn nước xuống thì nó cũng sẽ xuống theo. Nhưng mà đảm bảo cái bè nó không có chìm xuống đất. Thì những con hào giống người ta nuôi, người ta thả vào đây thì nó sẽ bám vào trong cái bè này. Bây giờ mời các bạn cùng theo chân mình để gặp một người dân ở địa phương ở đây để mà chúng ta quan sát cách họ nuôi bè thế nào, mà chúng ta mua vài ký để mình thưởng thức những món hào từ người dân người ta nuôi ở đây. Mời các bạn. Thưa các bạn, bây giờ chúng tôi đã gặp được một anh ở người dân địa phương ở đây. Dạ em chào anh. Anh tên gì anh? Anh Xíu. Anh Xíu hả? Ừ. Anh mình đây là mình nuôi cái gì dưới này vậy anh? Nuôi hào. Nuôi hào hả? Ừ. Cái hào của mình là mình nuôi dưới bè hay sao anh? Em thấy thả can quá trời vậy. Này nuôi bè. Cái này là sao anh? Cái nhà này là sao? Cái nhà này để cạo cái dàn bè lên để mình vệ sinh sạch sẽ. Tức là mỗi lần vệ sinh là mình phải lấy cái nhà này mới làm nổi. Cái nhà này quay lên mới nổi, không có cái nhà này là mình làm không nổi. Vậy đó hả? Ừ. Bây giờ anh dở cho tụi em coi thử ha. Ừ. Rồi đi anh. Thưa bạn, bây giờ mình sẽ theo chân anh Xíu để đi xuống cái bè. Đây, chúng ta đang chứng kiến anh Xíu đang đẩy cái bè ra. Rất là nặng nhọc các bạn. Con hào nó bám vô đâu anh? Hào nó bám vô vỏ xe. Mấy cái vỏ xe mà mình thả xuống sông đó hả? Là mình lấy dốc. Lấy dốc. Nước nó đang ròng rất là cạn các bạn. Nên chúng ta thấy một cái ngôi nhà được cất, một cái chòi được cất nổi trên những cái phi. Theo anh Xíu thì cái chòi này sẽ được dùng mà để cảo các cái bè lên, những cái bè mà hào nó bám ở dưới á. Mình cạo lên vệ sinh sạch sẽ. Đây, anh Xíu đang tiếp tục xuống ở dưới sông. Tức là mình đang đứng trên bè gì anh? Đang đứng ở trên bè lưới. Đang đứng trên bè lưới á. Là cái con hào nó cũng bám vô cái bè đó luôn. Bám vô xe này mình để trên bè lưới. Tức là những cái vỏ xe thì mình sẽ để trên những cái bè lưới, rồi thả xuống sông thì hào nó bám lên. Chúng ta quan sát thấy thì hai bên sông có rất nhiều những cái can, tức là những cái can, những cái phi nhựa này là người ta hồi nãy mình có giới thiệu với các bạn đó, là họ để cố định các cái bè.
những cái bè lưới, và trên cái bè lưới đó thì họ thả những cái vỏ xe, họ đã đưa hào giống vào, thì con nước thủy triều nó lên xuống. Bây giờ mình thả cái đó xuống là sao anh? Cái đó là mình đã thả hào giống vô đó rồi đó anh. Mình đã lấy hào giống rồi. Lấy hào giống rồi. Dạ. Cái đó thì đã thả hào giống rồi. Bây giờ chuyển đi chỗ khác, đang thả xuống bè. Cái chỗ mình hào thịt còn nhiều không anh Xíu? Hả? Hào thịt còn nhiều không? Bán hết rồi. Giờ mình dỡ hào thịt rồi hả? Bán hết hào thịt rồi, bắt đầu mình đưa hào giống lên rồi nè. Dạ. Bắt đầu đưa hào giống lên nè. Rồi giờ anh đang kiếm cho em vài ký hào thịt được không? Cái này chắc đi kiếm chắc khó quá. Gán kiếm gì? Khó dữ luôn á. Bởi vì mình đã bán, mình đã dọn dẹp hết toàn bộ rồi. Dạ. Trừ trường hợp con nó sót mà bây giờ nó nằm trong bè, chút nữa tôi quay cho ông lên cho ông coi nè. Dạ dạ. Bây giờ dỡ một cái bè gì mà đi kiếm mà quay cái bè gì nó chặt ăn tăng quấn, không phải dễ đâu. Tức là mình đem cái nhà này lại đó, chỗ cái bè đó mình quay nó lên. Quay nó lên nó nổi, còn bình thường mình đâu có làm gì nổi đâu. Một cái nằm ra cái tấn mấy mà mình đâu có làm gì nổi đâu. Một cái bè tấn mấy anh? Trời. Một cái là 1 tấn mấy á. Chúng ta thấy đơn giản đó các bạn. Căng 2 đầu nó mình kéo lên là thật lên. 2 tấn một cái đâu có ít đâu. Mình đâu có làm gì nổi đâu. Chúng ta thấy đơn giản những cái can nó cố định cái bè ở dưới nước, nhưng mà cái là cái tấn các bạn. Cái chút nữa tôi quay cho mấy ông coi. Dạ dạ. Nước không đổ không ấy đó, còn nếu mà nó chảy nó đổ còn dữ nữa. Bây giờ thì mời các bạn theo chân anh Xíu và mình để cùng đi quay cái bè lên rồi chúng ta quan sát hào ở dưới và chúng ta kiếm hào thịt. Anh Xíu sẽ kiếm cho chúng ta vài ký hào thịt để mình có thể lên mình chế biến món ăn. Bây giờ mình theo chân anh Xíu. Thưa các bạn đang chứng kiến anh Xíu đang quay cái bè lên. Đây chúng ta quan sát ở dưới mặt nước. Chúng ta thấy có cái bè rất lớn nằm phía dưới. Cái bè này theo anh Xíu thì nặng hơn 1 tấn. Chúng ta thấy hào bám nhiều, rất nhiều cái bè này. Không đơn giản như mình nghĩ. Dạ, anh Xíu phải dùng bá lan để quay lên. Dùng bá lan quay lên, đúng rồi. Hào là nó bám vô đó đó anh. Nó bám vô xe rồi mình để nó lên đây là mình tách ra. Em thấy nó xù xì chắc cũng còn bám nhiều kìa. Mình nuôi. Chúng ta thấy hào nó bám xù xì vào trong cái vỏ xe nằm ở phía trên cái bè rất là nhiều. Đây cái bè đang lộ lên mặt nước các bạn thấy. Đây là những con hào người ta nuôi, người ta bám ở đây. Nói là nuôi, thực ra thì cấy hào giống đó các bạn, rồi thả xuống nước thì thủy triều lên xuống hàng ngày thì hào nó tự ăn phù sa và nó sẽ lớn. Nói là nuôi nhưng thực tế là cũng là hào thiên nhiên thôi. Hào này mình nuôi thì nó chỉ lớn theo con nước chứ đâu có mình đâu có cho ăn gì anh. Không có cho ăn. Ăn cái tảo của thiên nhiên. Thực tế là hào nó chỉ ăn phù sa, ăn tảo. Còn trên dòng sông thôi, coi như là hào thiên nhiên. Đây các bạn, chúng ta đang quan sát anh Xíu đang tiếp tục quay những cái bè ở dưới sông lên. Chúng ta phải dùng bá lan để quay. Ở đây cái bè đang nổi lên từ từ dưới mặt nước các bạn thấy. Cái bè này là cái bè hào. Đây chúng ta thấy những con hào xù xì nó bám rất nhiều vào trong cái bề mặt của cái bè. Như giới thiệu đó, các bạn thấy là người ta sẽ cấy hào giống trong các cái vỏ xe này, vỏ xe mới, rồi người ta đưa xuống sông. Thì qua con nước lên xuống thủy triều thì những con hào nhỏ nó sẽ ăn phù sa, ăn tảo, coi như là hào thiên nhiên thôi các bạn. Mình nuôi là chỉ cấy giống thôi, còn lại thì hào nó vẫn lớn bình thường như những con hào thiên nhiên ngoài biển khác. Đây, chúng thấy hào rất là nhiều. Bây giờ thì chúng ta sẽ nhờ anh gỡ một vài con. Đây còn rất nhiều cái bè khác trên sông các bạn thấy đây.
Ở đây có rất nhiều chủ nuôi hào các bạn. Đây các bạn, chúng ta thấy như người dân địa phương với công việc nuôi hào thì cũng rất là cực khổ, rất là nặng nề. Mặc dù có những công cụ hỗ trợ nhưng mà nếu mà chúng ta quan sát chỉ có một cái bè hào mà làm rất là nặng nhọc như thế này thì cả con sông rất nhiều cái bè. Anh nuôi được nhiêu bè anh? 200. 200 cái bè hả? Trời trời trời. 200 cái bè như thế đó các bạn. Mỗi một cái bè thì phải nặng là hơn 1 tấn. 200 cái bè như thế thì phải chăm sóc. Phải chăm sóc. Rất là cực khổ và nặng nề. Lên đủ thứ mọi mặt thấy không? Dạ. Đâu phải là lên đó. Giờ em nhờ anh xíu bắt lên cho em vài hào thịt ha. Bây giờ anh xíu đã hứa sẽ bắt lên cho chúng ta một ít hào thịt. Chúng ta sẽ chờ đợi anh xíu bắt lên. Thưa các bạn, hiện giờ thì mình đang theo chân của anh xíu lội xuống con sông. Bây giờ các bạn thấy nước đang ròng. Giờ đây cái mẻ hào của anh đang dở lên. Đây là cái bè lưới hào nè các bạn. Anh xíu đang đứng dưới sông. Đây. Các bạn thấy hào rất là nhiều. Giờ lửa heo. Dạ. Kiếm mấy con ngon ngon anh ơi. Đây, những con hào người dân người ta nuôi ở đây, các bạn thấy khi mình đẩy cái bè lên như thế này, hào nó bám trên lưới rất là nhiều. Bây giờ anh xíu đang lựa những con hào thịt rất là to. Những con hào bán được á. Dạ. Tức là nó cho thịt rồi phải không anh? Cho thịt bán được á, ngon á. Quá chừng hào các bạn. Một cái bè như thế này mà 200 cái bè anh. Trời trời. Nhưng mà còn người dân khác nữa phải không? Cũng có nữa. Xung quanh chúng ta thấy hào rất là nhiều. Chúng ta chỉ nhờ anh bắt ít con thôi. Chứ mình không có cái bè này mà một bè thôi ăn ngã nào cho hết. Quá ngon. Những con hào bự à? Dạ dạ. Đây chúng ta đang quan sát anh đang lựa những con hào to. Rồi, bây giờ mời các bạn cùng theo chân quan sát anh lựa hào. Chút nữa lên chúng ta sẽ từ những hào này chúng ta sẽ chế biến những món ăn rất là ngon. Rồi, dân dã nhất chúng ta có thể nướng mỡ hành. Không thì có thể ăn mù tạt. Hay là chúng ta phải lấy ruột chúng ta xào. Rất nhiều cái món chế biến ăn ngon, những cái món ngon chế biến từ hào. Thưa quý vị các bạn, đây là chiến lợi phẩm mà sáng mình cùng anh xíu anh xíu chiến lợi phẩm mà cùng anh xíu sáng nay đi dỡ những cái vàng nuôi hào lên, thì mình có xin anh được một ít hào. Các bạn thấy rất là nhiều, tầm bao nhiêu đây là gần 8-9 kg, 8-9 kg hào đá rất là nặng các bạn. Ở đây thì mình đã ghé nhà của anh Điền. Đây xin giới thiệu với các bạn anh Điền. Điền đẹp trai. Chào khán giả các anh Điền. Rồi nhờ anh Điền nướng dùng chút xíu nữa mình cùng ăn thử luôn. Kính cho anh. Ồ, nó nổ dữ ha. Bây giờ mời các bạn quan sát anh Điền đang nướng hào. Đây, con này nó chín rồi nè, nó bắt đầu mở miệng ra. Hào mà con nào nó chín nó sẽ mở miệng ra các bạn.
Nó chín chưa Điền? Chắc chắn là chín rồi. Vấn đề con này nó hơi khó. Giờ mình tách nó ra phải không? Đúng rồi. Ô ra kìa. Ngon quá các bạn. Ô. Bỏ bỏ đi. Đấy. Thế mình cứ để cho mình nướng cho nó nóng anh. Này rưới miếng mỡ hành làm thử con này luôn ấy. Đâu thử cái anh đi. Đây các bạn, con hàu nướng nó vừa khô rồi các bạn, rất là ngon. Ôi da nó nổ. Đây con hàu nó nướng chín rất là khô. Bây giờ mình để nguyên ở đây anh rưới miếng mỡ hành vô mình thử luôn anh. Tạo thế và cho nó cân mới bỏ mỡ hành được. Bây giờ mình bỏ tí mỡ hành vô ha. Đây các bạn quan sát nha. Hàu nướng vừa khô. Đây mỡ hành đâu? Mỡ hành đây. Rưới lên. Wow, quá thơm ngon. Các bạn nghe thơm nó thơm luôn vô cái ống kính máy quay. Thử cái đi. Thịt hàu nó rất là chắc. Đây nó cũng hơi khó. Đũa đưa vô. Sao anh? Ngon. Mặn. Độ vừa luôn. Vừa luôn hả? Khỏi chấm nước mắm. Quá ngon các bạn. Nó rất là thơm các bạn, đứng gần rất là thơm luôn. Đây, các bạn thấy có những con hàu nó xù xì như đá vậy, nó chín nó hở miệng ra. Bây giờ anh Điền đang tách ra, bắt đầu tách tiếp những con hàu ra. Đó. Đây con hàu nó vừa khô các bạn, quá ngon. Mình bỏ cái miếng kia đi, lấy ra được một bên cái ruột thôi. Thử con nữa đi anh. Heo miếng mà nướng này mình đang kèm với mỡ hành các bạn. Quá sáng ngon. Làm thêm con đi anh. Anh chờ chút. Thằng này lên đã. Ok, anh Điền để thêm những con hàu khác lên. Đây, tiếp tục làm thêm con nữa. Quá ngon các bạn. Để mỡ hành vào thơm phức luôn. Rất là nóng. Cái thịt nó còn dính lại ha. Thịt là bám chắc lắm. Wow, làm thêm con nữa. Có dịp mời các bạn về đây, cùng ăn hàu với anh Điền, anh Xíu. Rất là ngon. Giờ mời các bạn cùng chứng kiến tiếp cảnh anh Điền sẽ nướng chín những con hàu này, và chút nữa chúng ta sẽ cùng thưởng thức. Than đang đượm nồng các bạn, hàu rất là ngon. Kính thưa quý vị các bạn, chương trình lần này xin được phép tạm dừng tại đây đi. Tôi nghe mùi tôi chịu hết nổi rồi. Xin mời quý vị các bạn hãy cùng đăng ký kênh Miền Tây quê tôi, cùng share và like giúp để chúng ta có thể thưởng thức thêm những cái món ăn rất là đặc trưng của miền Tây Nam Bộ và những cái nếp sống rất là thú vị của người miền Tây. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Xin phép các bạn mình cùng thưởng thức hàu.